Ông Thành bệnh nhiều quá, nhưng mà chúc nước khỏe mừng nha ông Thành. Dạ dạ. Ok. Đó. Bữa thấy thầy chữa mà đeo theo tới giờ mới gặp thầy á. Vậy đó hả? Dạ. Ông điện cũng lâu lâu rồi hả? Dạ. Ông làm sắp được không? Được, sao cũng được. Chưa. Dạ. Hỏi gì vậy thôi. Dạ. Để thầy biết. Đó. Có đau miếng nào không? Em. Êm ha. Chỉ có viêm mông. Chứ trên em rồi đó. Rồi, ông làm sắp ha. Dạ. Đây nằm cái đầu ra đây. Đó. Đó, đau thắt lưng ngang đây. Chạy dài xuống Để cạnh. tay xuống, để tay. Còn để ở trên cái lưng này nó một đau. tay thôi, tay Dạ. này trên. Ông Thành bị công nghe cả nhà. Dạ. Rồi gì có đau không? Đau. Gì đau không? Đau. Đau đâu? Đây nè, nó căng từ đây tới đây. Rồi đó ha. Dạ. Thả lỏng. Dạ. Rồi gì có đau không? Em à. Êm ha. Em. Rồi lý. Rồi gì êm chưa? Em. Êm là ngon rồi đó ông Thành đó. Dạ. Bắt được tín hiệu rồi. Bắt được tín hiệu rồi đó. Mới đau cái im mà. Đưa tay lên đây. Có đau nói không đau thôi. Gì Dạ. có đau không? Đau ngang này nè. Cái cơ này hả? Dạ. Cái cơ này không sao, quan trọng trên Dạ. này nè. Dạ. Rồi dưới đó đau không? Trên lưng á. Em. Có đau không? Em à. Êm ha. Dạ. Và lý tay. Rồi ngay chân ra. Rồi để tay xuống đây. Không có trò đau đớn gì hết trơn á. Rồi để tay này lên trên này đi ông. Trên này. Ừ. Rồi đó giờ ông đi chị cũng nhiều hả? Dạ. Rồi gì có đau không? Em. Êm. Và lý à. Con qua đây. Đưa tay này lên đây. Đúng rồi. Thả lỏng này xuống, đừng có gạch dẫn lên. Dạ. Rồi gì có đau không? Hả? Đau đây. Rồi buông đi. Dạ. Rồi gì đau không? Em. Êm. Rồi thẳng chân ra, ông nằm ngửa đi. Được rồi đó. Xoay qua thì đau nhiều đây. Nằm ngửa đi. Đó. Nghe nhẹ lưng chưa? Dạ. Nhẹ ha. Dạ. Có lý giờ ra chợ cho trúng thuốc luôn đi.